Xin chào các bạn. Phương pháp SMC hay Smart Money Concept là phương pháp giao dịch với tư tưởng chủ đạo là lần theo dấu chân của dòng tiền lớn, có hiệu quả khá tốt trong giao dịch. Trong phương pháp đó thì inducement hay là IDM được hiểu là điểm dẫn dụ hoặc là bẫy thanh khoản. Đây là một vùng giá, thường là đỉnh hoặc là đáy ngắn hạn gần nhất mà thị trường tạo ra để đánh lừa các nhà giao dịch nhỏ lẻ vào lệnh sớm trước khi giá thực sự di chuyển theo hướng chính của dòng tiền thông minh. Nó là một khái niệm quan trọng của phương pháp SMC. Nắm được nơi hình thành inducement sẽ giúp các bạn tránh để trở thành miếng mồi ngon trong một kịch bản rất quen thuộc của Smart Money. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu inducement là gì, cách giao dịch đơn giản nhất, nhận biết dấu hiệu bẫy giá trước khi vào lệnh, tránh bị quét stop loss on và vào lệnh sau khi cá mập đã ăn xong. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu inducement là gì. Inducement, tiếng Anh của nó là sự dẫn dụ. Nó là hành động Smart Money cố tình tạo ra một chuyển động giả để kích hoạt lệnh buy sell của trader nhỏ lẻ, thu hút thanh khoản. Sau đó thì họ mới đẩy giá đi theo hướng họ thật sự muốn. Inducement thì nó thường xuất hiện trước một cú đảo chiều mạnh hoặc là trước cú phá cấu trúc thật BOS. Nhiều trader thua lỗ vì không phân biệt được inducement và breakout thật. Chúng ta so sánh nhanh như thế này. Với inducement thì giá nó phá nhẹ cấu trúc, nến không mạnh, và khi quét stop loss xong thì giá sẽ quay đầu. Thế còn với breakout thật thì nó sẽ phá vỡ cấu trúc rõ ràng, thường là sẽ có nến mạnh, thân lớn và giá nó sẽ đi luôn, không quay đầu. 90% trader vào lệnh ở inducement, 10% trader thắng là những người chờ sau inducement với vào lệnh. Về các cái dạng phổ biến của inducement thì ở đây tôi đưa ra 3 cái dạng như thế này để các bạn có thể tham khảo. Dạng thứ nhất đó là inducement tại đáy đỉnh gần nhất. Khi đó thì giá nó sẽ phá nhẹ đáy đỉnh, kích hoạt stop loss, sau đó đảo chiều mạnh. Lúc này trader thường sẽ nghĩ là giá đã phá đấy rồi, do vậy tiến hành sell, nhưng thực sự đó là những cái bẫy. Dạng thứ hai đó là inducement trong xu hướng. Giá nó sẽ có xu hướng hồi về một cái vùng hấp dẫn, nơi các trader nghĩ rằng đó có thể là một cái ngưỡng cản tốt để giá bật lại. Ở đó thì nó cũng có thể là một cái vị trí mô hình đẹp. Khi này thì trader sẽ vào lệnh sớm. Và khi các trader đã vào lệnh rồi thì giá sẽ quét stop loss rồi nó mới chạy theo xu hướng ban đầu. Dạng thứ ba của inducement đó là inducement tại vùng hỗ trợ kháng cự. Khi này thì giá nó sẽ chạm đến một cái vùng mà rất là nhiều người nghĩ rằng đó là một cái vùng kháng cự hỗ trợ đẹp, một cái vùng mà ai cũng thấy. Tại vị trí này nó sẽ tạo ra những fake breakout hay là những cú phá vỡ giả. Nó sẽ lôi kéo dòng tiền nhỏ lẻ giao dịch tại vị trí này. Bạn lưu ý ở đây, Smart Money không vào lệnh ở nơi ai cũng vào. Đây ạ, để tiện cho các bạn theo dõi cũng như là tìm inducement trong thực chiến thì tôi sẽ chỉ cho các bạn trực tiếp trên biểu đồ. Và rất là lưu ý nhé. Khi mà các bạn tìm hiểu những cái kiến thức khác nhau trong cái lĩnh vực Forex này, những cái khái niệm của nó có vẻ rất là phức tạp. Tuy nhiên, trong thực tế giao dịch thì các bạn hãy cố gắng đơn giản hóa nhất có thể những cái khái niệm đó để sao cho các bạn có thể vận dụng một cách linh hoạt và nhanh chóng. Bởi vì thực tế khi mà ứng biến với thị trường thì đôi khi chúng ta phải thao tác rất là nhanh. Và khi mà chúng ta đã tạo ra những cái phản xạ trong cái tư duy rồi thì cái cách ứng xử của chúng ta với thị trường nó cũng sẽ phù hợp hơn khi mà đòi hỏi xử lý nhanh như vậy. Và thì những cái phần khái niệm các bạn cũng đã biết đó là inducement nó là cái sự dẫn dụ, chủ đạo của nó sẽ là cái nơi mà những cái dòng tiền lớn họ sẽ bẫy giá chúng ta. Đó. Thế thì những cái nơi đó sẽ là những cái nơi kiểu như thế nào ạ? Thế thì ở đây các bạn để ý đến những cái nhịp giảm cuối trước khi mà giá nó đẩy lên. Đấy. Thì khi mà thị trường nó có những cái nhịp hồi lại thì nó sẽ tìm đến những cái vị trí đó. Ở đây thì tôi đang nói trong một cái xu hướng tăng, thế còn trong xu hướng giảm thì các bạn cũng tư duy tương tự như vậy nhé. Đây, ví dụ trong cái tình huống này thì cái vị trí này sẽ là cái vị trí gần nhất với cái trạng thái giá hiện tại. Và nếu như mà giá nó có quay trở lại thì cái vùng này sẽ là một cái vùng mà rất nhiều các trader nghĩ rằng đây là cái vùng đẹp để trader có thể vào lệnh, đúng không ạ? Và họ có thể thực hiện một cái lệnh buy tại vị trí này. An toàn hơn một chút nữa thì có nhiều người sẽ chờ đợi mua tại cái vị trí này. Đó. Và đây các bạn thấy từ đây đến đây nó là một cái khung lớn, đúng không ạ? Một cái nhịp zigzag rắc như thế này. Đó. Thế thì cái vị trí này nó sẽ an toàn hơn cái vị trí này một chút. Đấy, tuy nhiên rất nhiều trường hợp giá nó cũng sẽ có những cái phản ứng với cái vị trí này nhé. Đấy. Thế thì cái vùng như thế này sẽ là một cái vùng mà các cái dòng tiền lớn họ sẽ dẫn dụ chúng ta để chúng ta vào lệnh. Và ở đây này thì khả năng cao nhé, nếu như mà giá nó có quay lại
Đấy, thì có thể là nó sẽ đi như thế này. Đấy, các bạn để ý đến cái việc là nó sẽ dẫn dụ chúng ta như thế nào. Đấy, nó sẽ về đến khu vực này rồi nó bật lên một chút, sau đó nó đi xuống. Đấy, và nó đi xuống như thế này thì rõ ràng rằng những cái người thực hiện những cái lệnh mua đây này, thì khi họ thực hiện lệnh mua ở đây thì thông thường họ sẽ đặt stop loss ở vị trí dưới chỗ này một chút, đúng không ạ? Đấy, dưới cái đáy này. Đấy. Thế thì khi mà giá nó đi lên một chút như thế này, sau đó nó đâm sụt xuống như thế này và nó sẽ hit stop loss của các bạn. Đấy. Và khi hit stop loss xong, bắt đầu nó mới đi lên. Nó mới đi lên. Đấy, thì cái kiểu đi của thị trường nó sẽ là như vậy. Đây, quay trở lại một chút nữa thì các bạn nhìn thấy cái vùng giá này. Đấy. Thế thì cái vùng giá này cũng là một cái vùng mà rất nhiều người nghĩ rằng đây là một cái nơi để thực hiện một cái lệnh mua đẹp, đúng không ạ? Và khi thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí này ấy, đây thì thông thường họ sẽ đặt stop loss ở đây. Đấy. Dưới cái đáy phía này một chút. Thế thì với cái tình huống này các bạn thấy này, giá nó chạm vào đây, nó bật lên và nó lên một chút, sau đó nó đi xuống sâu hơn này. Đấy, đi xuống sâu hơn, sau đó nó mới rút chân và nó đi lên rất là đẹp như thế này. Rất là nhiều những cái tình huống trong quá khứ thì các bạn kiểm tra lại nó cũng là như vậy nhé. Đây, vị trí này thì nó cũng quay trở lại để nó test này. Đấy, nó lên một chút, sau đó nó lại đi xuống tiếp. Rồi cái vị trí này thì các bạn cũng sẽ thấy sự gọi là dẫn dụ nó rõ ràng hơn này. Đấy. Thì đây các bạn thấy này, cái vùng giá nó đẩy sản phẩm đi lên này. Đấy, giá của sản phẩm đi lên như thế này, rồi nó đi xuống này. Nó phản ứng ở đây này, sau đó nó đi lên một chút rồi nó đi xuống. Và nó đi xuống như thế này thì rất nhiều người nghĩ rằng là cái vị trí này là nó đã đảo chiều rồi. Đấy. Và có thể là họ thực hiện những cái lệnh bán đi xuống khi mà giá nó tạo ra những cái đóng nến ở phía dưới này. Đấy, thế thì các bạn rất là lưu ý nhé. Ở đây nó phá cái vị trí này rồi thì nó lại đi lên theo cái xu hướng tăng ban đầu. Đấy, cái kiểu đi của nó là như vậy. Rồi những cái người mà thực hiện những cái lệnh mua ấy, thì nếu như mà có mua tại cái vị trí ở phía trên này này, đấy, thì khả năng cao là người ta cũng sẽ đặt stop loss ở phía dưới này, đúng không ạ? Và khi đặt stop loss ở phía dưới này thì những cái lệnh mua đó cũng đã bị hit stop loss rồi. Đấy. Thế còn nếu như chúng ta lại nghĩ rằng đây là nó đã phá cản ở đây và tạo ra một cái xu hướng đi xuống rồi, chúng ta chào hồi lên rồi chúng ta đánh xuống, thì rõ ràng là những cái lệnh bán xuống như thế là cũng sẽ bị thua lỗ. Đấy, thì rất là lưu ý nhé. Thị trường nó hay bẫy chúng ta như vậy. Các bạn kéo về quá khứ đối với những cái sản phẩm khác nhau thì cũng sẽ gặp rất là nhiều những cái tình huống kiểu như thế. Đây, cái vị trí này các bạn cũng thấy này. Đó. Rồi cái vị trí này các bạn cũng thấy này. Đấy. Đây là một cái nhịp trước khi giá nó đẩy lên nhé. Thế thì cái investment ấy thì theo cái khái niệm của nó là như vậy, và cách xác định của đa phần mọi người nhé, thì mọi người sẽ tìm đến cái nhịp giảm ngay trước khi mà thị trường nó đi lên. Đây. Các bạn cần phải lưu ý phân tích nhịp sóng nhé. Để hiểu rõ hơn những cái gì vừa phân tích trên biểu đồ ấy, thì tôi giới thiệu thêm một chút về lý thuyết như thế này. Rất là lưu ý nhé. Investment nó không đứng một mình, và nó thường đi kèm với thanh khoản, quét stop loss và order block. Trình tự của nó thường là investment là nơi sẽ kéo các trader vào lệnh, dẫn dụ các trader thực hiện các cái lệnh giao dịch mua và bán. Tiếp theo đó thì bước thứ hai, thị trường nó sẽ quét stop loss để thu thanh khoản. Và khi đó thì giá nó sẽ quay về order block. Khi quay về order block rồi, nó mới đẩy giá đi theo xu hướng thật. Nếu như mà các bạn thực sự hiểu về cái quá trình này ấy, thì bạn sẽ không bao giờ vào lệnh ở cái bước 1 nữa. Và lúc đó thì các bạn sẽ giảm được những cái lệnh thua lỗ, tăng tỷ lệ thắng lên. Ở đây thì tôi nêu ra 3 cái nguyên tắc như thế này để các bạn tránh bị bẫy investment. Nguyên tắc thứ nhất đó là không vào lệnh ở nơi quá rõ. Những cái vị trí như là những cái đỉnh, đáy quá đẹp, những cái mô hình mà ai cũng thấy thì thông thường nó sẽ là cái nơi dễ bị bẫy nhất. Các bạn càng phải cảnh giác. Nguyên tắc thứ hai đó là chờ xác nhận sau khi quét stop loss. Bạn đừng sợ lỡ tàu. Thị trường nó sẽ luôn luôn cho chúng ta cơ hội thứ hai, hoặc là thậm chí rất là nhiều các cái cơ hội. Hãy tránh cái tâm lý FOMO. Chúng ta hãy bình tĩnh, phân tích thị trường cũng như là quan sát thêm trước khi thực sự vào lệnh. Nguyên tắc thứ ba đó là chase theo xu hướng lớn. Khi giá quay trở về investment ấy, thì nó thường đi ngược trend chính. Bạn cần tránh những cái lệnh giao dịch ngược xu hướng lớn. Hãy kiên nhẫn chờ smart money lộ mặt. Và một chiến lược vào lệnh khoa học ở đây đó là các bạn tiến hành theo 5 bước như tôi thể hiện ở trên màn hình. Thứ nhất đó là trước tiên chúng ta hãy vào những cái khung thời gian lớn để xác định xem xu hướng của thị trường nó như thế nào. Sau đó rồi chúng ta mới quay trở lại cái khung thời gian quen thuộc của chúng ta. Đợi investment nó xảy ra, chờ quét stop loss xong, giá nó có thêm một cái nhịp hồi nữa về order block,
sau đó chúng ta mới vào lệnh theo xu hướng chính. Ưu điểm của cách vào lệnh này đó là nó sẽ cho chúng ta cái slot ngắn, tỷ lệ giết reward cao, có thể tránh được bẫy của cá mập. Và đây chính là những cái cách mà các trader smart money kiếm tiền nhờ investment chứ không phải là mất tiền vì nó. Nói tóm lại thì investment nó là bẫy, không phải là tín hiệu vào lệnh. Các trader nhỏ lẻ mất tiền vì lao vào miếng mồi ngon. Trader thông minh sẽ chờ sau khi cá mập đã ăn xong mới nhảy vào. Và đây cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình giao dịch và tìm kiếm những cái tín hiệu nhờ investment này, có gì thắc mắc các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.